Và như lại Nguyễn Trấn đã kể với các bạn ấy, thì trong cuộc hành trình này, ngoài người hướng dẫn và người lái xe, thì mình còn có 2 cảnh sát du lịch nữa đi theo để hộ tống. Cảnh sát du lịch là những người mà đi theo bạn để đảm bảo các việc giấy tờ cho bạn, các vấn đề về thủ tục. Và Libya là quốc gia duy nhất có cảnh sát du lịch đi theo hộ tống bạn trong toàn bộ hành trình. Và họ sẽ đi theo từ đầu đến cuối theo bạn từng bước một, không rời nửa bước. Và bất kỳ bạn ở đâu cũng phải đưa họ đi cùng. Trước khi bắt đầu hành trình, các bạn phải đưa ra một cái lịch trình cụ thể. Ngày này đi đâu, đi thăm thú những cái thứ gì, đưa cho những người cảnh sát hộ tống thì mình đây. Xong họ sẽ đưa lên cơ quan thủ trưởng của họ để báo cáo. Và trong trường hợp các bạn thay đổi đấy, ví dụ như là mình vừa thay đổi, thì là phải nhờ họ apply lại, nghĩa là đệ đơn lại một lần nữa để xin thay đổi. Và cụ thể là ở thành phố Gadames này, mình ở đây mình rất là thích, vậy mình muốn thêm lại thêm một ngày nữa. Thế nên họ phải đệ đơn lên, đệ trình lên cơ quan thủ trưởng để cho phép người khách du lịch này ở lại một ngày nữa. Và sau khi tìm hiểu thì mình biết được rằng trước đây thì Libya cũng không có những người cảnh sát du lịch như thế này. Chỉ sau năm 2006, khi ở Libya xảy ra một số cuộc khủng bố, và do vậy mà kể từ năm đó, mỗi khách du lịch tới đây đều phải được hộ tống bởi 1 hoặc 2 cảnh sát du lịch luôn đi theo để theo dõi. Và trong toàn bộ của hành trình ấy, thì người hướng dẫn viên của mình kể rằng là thỉnh thoảng cảnh sát vẫn gọi điện cho anh ta để hỏi xem là đang ở đâu, mọi việc có ổn không, làm cái gì. Không phải là họ nghi ngờ mình làm cái gì sai trái cả, mà đơn giản là họ quan tâm xem là mình có an toàn, có ổn không, mọi cái đều diễn biến vẫn tốt đẹp chứ, hay là có một cái điều gì bất ổn. Tức là họ cũng khá là quan tâm đến khách du lịch. This is our tourism police, man. ترجم لي انت باش السلطين السياحي. So welcome in Libya. Thank you. ديما زيارات، يا ريت تكون متكررة. He said he wished that the tourism come to Libya directly after each other. Okay. Yes. نتمنوا ان السياحة ترجع زي قبل. And we wish the tourism returns as it was before in 2018, 2008, 2007. لأن قبل السياحة كانت قبل الأحداث اللي صارت 2011 كانت سياحة يعني ديما زحمة. ليبيا مشهورة بالسياحة وبالإطار والأماكن السياحية. Libya before 2011 it was famous about the tourism, and it was there were always tourism here, and the trips don't stop all over each other, one after one, and so much groups. Okay. But since 2011 it became a little bit tourism, people come here. Before شرطة سياحية في 2006 2006. 2006. Yes. السبب إن قبل ما تمعنبر مش مقتنع إن يجوا سواح أجانب، أنا كلهم مخابرات وكذا، فهمت؟ He said that in Muammar's days, he said you need to do that to protect them and do some things like that for the tourism. لكن بعد لما كثرت الأجانب والسياحة ولد سيف مشى العالم برا وبدت علاقات كويسة، دو السواح يجوا. After that, the Saif, the son of Muammar Gaddafi, went to the world, and the relationship between Libya and other countries was good, and then the tourism started coming to Libya. Went to the whole world countries, and he made a tourism relationship with them, and then they started coming so much to Libya. After 2007. Yes. السياحة في ليبيا بدت من 2020 الحمد لله بدت ترجع. And he said that the tourism in Libya after 2020 started returning as it was before, but not the same at the same level like before. Yes. ليبيا إرهاب وحرب. Because after 2011 they thought that Libya is war and tourism and terrorists and something like that. So when they started coming from 2020, it started step by step. Okay. كل مرة يجوا سواح زي كنت هيك يجوا من جميع البلدان ويعطوا صورة أفضل. He said, and from 2020
the counterterrorism like you one by one, and they give a good picture for Libya to the world. Yeah, exactly. أنت لما جيت هنا شبحت لنا في ليبيا في أمان الله. And he said that when you came you saw that Libya is safe and everything right. عكس الصورة اللي كنت opposite the idea they gave you about Libya. Okay. You were afraid when you were coming to Libya or no? No, not a. لا قلبك ما كانش خايف. Not a single second I was afraid. Như vậy mục đích cuối cùng của cái việc mà Libya bắt buộc các khách du lịch phải có cảnh sát du lịch đi theo là để bảo vệ sự an toàn cho họ. Tuy nhiên mặt khác thì đương nhiên là cũng kéo theo một chi phí du lịch đấy khá là cao, thế nên là có thể nói đó là cái mặt trái của nó. Và tự dưng các bạn có một người đồng hành canh các bạn từ những bữa ăn đến giấc ngủ. Đương nhiên, việc quan trọng nhất vẫn là chuyện hộ tống bạn tới tất cả các khu du lịch để đảm bảo an toàn cho bạn. Và sau mỗi lần đến thăm một nơi nào đó thì họ sẽ yêu cầu được chụp ảnh để lưu lại làm tư liệu. Và những cảnh sát du lịch cũng là những người bảo vệ, những người sẽ hộ tống và đưa bạn tới thăm các khu du lịch như thế này. Và không có họ thì các bạn sẽ không được phép vào bất kỳ một nơi nào, thậm chí cả khi các bạn có người hướng dẫn viên du lịch. Đơn giản là vì họ chính là người cai quản những khu du lịch như này, họ cầm chìa khóa và chỉ có họ mới là những người được phép cho các bạn vào những khu như thế này. Đây là một điều rất đặc biệt và có 102 về mặt du lịch. Có lẽ chỉ có ở Libya thôi. Tuy nhiên cũng không phải là một điều đáng tệ, tại vì là họ là những người bảo vệ cho sự an toàn của bạn, chứ họ không làm gì hết. Và trong hành trình lần này tới Libya, đương nhiên là mình cũng rất muốn tìm một số người Việt ở đây để nói chuyện, để tìm hiểu cuộc sống của họ. Tuy nhiên, có một điều đáng tiếc là ở đây hầu như là không còn người Việt nữa, họ đi hết rồi. Và mình vừa nói chuyện và gặp gỡ được với một cán bộ làm cho một công ty dầu khí của Libya và hỏi chuyện anh một chút về người Việt ở đây. I work at the east of Libya. The east, yeah. For the Benghazi? Yeah, no, not Benghazi, Zuitina. Okay. You from there? No, I'm from here. Are you from here, but you work there in the east? A month by month. Yeah, month work and month field break. So it's good place for working. Nice place with the sea and nice beach. That's it. It's the same of the oil companies. Okay, so There's not something different. I'm looking for some Vietnamese people here in Libya to talk to. Do you know any Vietnamese here in Libya? No. Before they were here in the company called Shaban. Shaban. Yeah, before they were building a new city, small city. But now I don't know. You don't know anybody? They all left the country after the war, or maybe. I don't know. Maybe they left here because of the situation. Okay. And at the moment, there's no more Vietnamese working in your company? No more. I don't know. Maybe there is, but I didn't know if there is any Vietnams working in the oil companies. I don't know. But there used to be a lot of Vietnamese people working there, right? There were a lot of Vietnamese here in the oil companies and the hospitals. Yeah. Oh, too bad. No. Thank you very much. Thank you. You're welcome. Và lại ngay trên đang ngồi cùng với những người dân Libya rất là thân thiện, uống cà phê ở quán cà phê ở trong phố ở đây. Và càng nói chuyện với những người dân đây thì càng tìm hiểu thêm những điều khá là độc đáo và hay, thú vị về đất nước này. Và có một điều liên quan tới cà phê các bạn ạ. Libya là một nước rất là ưa chuộng cà phê, họ uống cà phê rất là nhiều. Và các bạn có biết không, Libya không sản xuất được cà phê và họ phải nhập khẩu từ các quốc gia khác và chủ yếu là từ Brazil. Do vậy mà cơ hội cho các nhà sản xuất cà phê ở Việt Nam hãy tìm hiểu về thị trường ở Libya để xuất khẩu cà phê sang đây. Ở đây họ uống cà phê rất là nhiều và có rất nhiều quán, hãng cà phê
mỗi buổi sáng thức dậy là cái việc đầu tiên đối với đại đa số người dân Libya là phải uống cốc cà phê đã. Do vậy mà đây là một thị trường rất là nhiều tiềm năng đối với cà phê. Và tiếp theo chúng ta sẽ đến thăm một khu ở rất là đặc biệt. Và những người đầu tiên chúng ta thấy là đương nhiên là những anh cảnh sát du lịch đã đứng sẵn ở đây chờ để cho phép vào đây. Đây là những ngôi nhà nằm ở trong hang, gần như là dưới lòng đất. Đây là cửa vào của họ. Toàn bộ khu này là các bạn tưởng tượng như là một khối đá hoặc là một cái núi khổng lồ, xong là họ xây ra những ngôi nhà, những cái nơi ở bên dưới, tức là phải đục khoét toàn bộ những cái tảng đá này ra. Chung một công việc mà khó có thể tưởng tượng được. Và những căn nhà này bây giờ vẫn còn được giữ nguyên một cách khá là trọn vẹn, và thi thoảng vẫn có người sống ở đây. Các loại da của động vật, có thể là da trâu, da bò thì đúng hơn. Các loại dụng cụ đồ vật, đây là giày dép. Dụng cụ nấu nướng trong gia đình, họ vẫn còn lưu giữ rất là cẩn thận. Và những ngôi nhà kiểu này ấy, là họ chỉ rời đi vào những năm 70, tức là cái đây khoảng tầm 50 năm. Tuy nhiên thi thoảng thì vẫn có những ngôi nhà ở thành phố này, người dân vẫn sống ở trong những hang đá. Rất là đặc biệt, nói chung Libya có những cái công trình, có những cái khu mà khá là khác lạ, có một không hai so với những nơi khác trên thế giới. Đây là toàn bộ là đá cả. Chung là khó có thể tưởng tượng được là bằng cách nào mà họ có thể xây ra được những công trình mà tốn công mà khó khăn như thế này. Trong khi ngày xưa không có công nghệ, không có các dụng cụ hiện đại để xây dựng. Những cái rãnh mà họ đục trên tường kia là họ để đựng đồ, kiểu như là một dạng cửa sổ. Trên này là những tảng đá nguyên, vẫn còn là một cái khối đá rất là to, một cái núi. Khu này rất là rộng, cái nhà này có rất nhiều phòng, nhiều gian. Trong này có cả tivi nữa, chứng tỏ là họ cũng vẫn sống ở trong cái khu này mới đây thôi. Một khẩu súng, một loại vũ khí có thể dùng để săn chẳng hạn. Trong này là vô số các loại dụng cụ, các bình, các nồi niêu, giường. Gian này còn có một cái cửa khá là thoáng đãng rộng. Tại vì xung quanh đây toàn là sa mạc rồi mà họ xây những công trình này cũng rất là thuận lợi. Vào mùa hè thì trong này rất là mát, không hề nóng chút nào. Toàn là đá. Giống như những ngôi nhà của người tiền sử, tuy nhiên rất là hiện đại. Những cái cuộn chỉ để họ dệt vải. Đây quả thực là những ngôi nhà ở bên trong hang. Tuy nhiên hang này là cái hang mà vô cùng hiện đại và tiện nghi, và được xây dựng, mà phải nói đúng hơn là phải được đục đẽo rất là bài bản, rất là nghệ thuật.
يعني نقول احنا زي ما تقول زوز حياش في جنب بعض لكن هذا الأكبر. احنا لما انت Và nếu bạn thắc mắc thì họ dùng những cái dụng cụ nào để đục đẽo những ngôi nhà như này thì đây chính là lời giải đáp. Đây chính là những cái dụng cụ. Nó giống như một cái... Này không biết gọi là cái gì cho nó chính xác. Một dụng cụ như thế này. Không phải là quá sắc, nhọn. Nho nhỏ thôi. Mà họ làm ra những công trình có thể nói là rất là cầu kỳ. Còn đây là cái lớn hơn. Và bác chủ nhà này cũng là người rất là hiếu khách. Bác chính là người sở hữu cái căn nhà ở trong hang đá này. Căn nhà dưới lòng đất. Và bác ấy rất là nhiệt tình, niềm nở đã nấu cho một món ăn. Một loại đặc sản nữa của Libya mà chúng ta có cơ hội được thử. Rất nhiều thịt. What's the name of this? Stad. Và một loại salad, ô liu, dưa chuột. Đây là cái gì đây? Đây là một bát súp. Trông rất ngon, rất đẹp mắt. À, đây cả bánh mì nữa. Bánh mì của người bản địa, một loại bánh mì mà họ ăn giống như cơm của chúng ta. Và sau bữa ăn thì bọn mình được phép thử một loại đặc sản nữa của Libya, đó là quả trà là. Trà là ở đây người Libya đã ăn theo kiểu này. Họ nhúng vào một loại chất làm bằng siro và mật ong. Và cái uống kèm theo đó là một loại trà xanh của Libya rất đặc trưng. God wouldn't let other people to come in here unless they have a room. But that time people don't steal from each other this side.